Hello anh chị em, ngày hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về bệnh KHV ở cá coi nhé. Thế thì KHV ở cá coi được xác định ở hầu hết các nước có nuôi cá coi Nhật Bản hoặc là cá chép thương phẩm, trong đó thì có Việt Nam. Bệnh này thường gây ra cái tỷ lệ lan truyền và chết rất là cao, có thể đạt từ 70 đến 80%, thậm chí là 90 đến 100% cơ. Vậy thì cái nguyên nhân nào gây ra cái bệnh KHV này ở cá coi? Cái bệnh này thì do cái virus có nhân AND thuộc cái họ Herpesvirides và có cái đường kính từ 100 đến 110 nanomet theo OIE. Bệnh dịch này thường lây lan thông qua nguồn nước này, nhớt của cá bị bệnh. Giai đoạn dễ bị bệnh là cá giống đi đến cái độ tuổi trưởng thành. Đấy là cái giai đoạn mà dễ bị bệnh nhất. Tuy nhiên, cá dưới 1 tuổi cũng rất dễ mẫn cảm với cái bệnh dịch này hơn. Virus thường gây bệnh trong cái khoảng nhiệt độ từ 16 đến 28 độ C, ngưỡng tốt nhất là từ 21 đến 27 độ C. Đó. Thế thì cái dấu hiệu điển hình của cái bệnh KHV này ở cá coi thì như thế nào? Khi cá coi Nhật bị nhiễm dịch bệnh thường có những cái biểu hiện như sau. Anh chị em chú ý. Đầu tiên là tách đàn bơi lờ đờ ở cái vùng nước chảy hoặc nơi có nhiều oxy hoặc xung quanh mặt bể. Đó, có dấu hiệu bị suy hô hấp cấp. Có thể xảy ra cái tình trạng mất thăng bằng khi bơi. Thân cá thì bị mất sắc tố hoặc là xuất huyết trên thân cá. Vảy có cái hiện tượng rộp lên và bong ra. Đấy, da của cá bị mất biểu thì dần dần tróc hết toàn thân. Tiếp theo là mang và cơ thể cá bị mất nhớt hoặc là quá nhiều nhớt, thời tiết quá nhiều nhớt ấy, mang cũng mất sắc tố và xảy ra cái hiện tượng xuất huyết rồi hoại tử. Đó. Rồi ngoài ra thì xảy ra cái hiện tượng mắt lõm, có thể là dễ quan sát bằng mắt thường nhất thì anh chị em có thể chú ý. Lưu ý là chúng ta thường tập trung vào những cái dấu hiệu do tác nhân thứ cấp mà quên đi cái dấu hiệu của bệnh KHV. Các dấu hiệu lâm sàng của bệnh là do vi khuẩn dạng sợi, gần tương tự với những dấu hiệu của KHV thôi. Nhiệt độ cũng là cái vấn đề rất là quan trọng để xác định cá nhiễm bệnh. Vậy thì một câu hỏi đặt ra là cái phương pháp kiểm soát cái dịch bệnh KHV ở cá coi như thế nào? Thì thực ra hiện nay vẫn chưa có cái phương pháp hiệu quả để ngăn chặn cái dịch bệnh KHV. Vì vậy mọi giải pháp để kiểm soát cái bệnh dịch này là tập trung vào cái công tác phòng bệnh là chính, bao gồm thứ nhất là thực hiện triệt để cái công tác an toàn sinh học trong nuôi trồng, kiểm tra cái mầm bệnh KHV trước khi thả cá giống. Giống như kiểu là khi anh em mua cá mới về, anh chị em phải cách ly này, rồi anh chị em phải dưỡng bệnh cho cá này. Đấy, từ 10 cho đến 15 ngày xem cá nó có bệnh gì không. Tránh cái trường hợp khi anh chị em thả vào hồ rồi nó xảy ra là lây nhiễm chéo. Mà KHV thì nếu mà không xử lý triệt để thì nó còn ảnh hưởng đến những cái mùa sau. Ví dụ như là cả đàn bị bệnh chết đi rồi mà hồ không xử lý cẩn thận thì sau khi thêm nước mới vào và nuôi cá mới thì nó lại bị nhiễm cái bệnh này. Đó. Tiếp theo là tăng cường sức đề kháng cho cá bằng vitamin và các loại chất tăng cường cái hệ miễn dịch của cá. Rồi cần giảm thiểu tối đa các hiện tượng sốc do môi trường, do đánh bắt và vận chuyển cá, hoặc là sốc do mật độ của cá trong bể nuôi của anh chị nó quá cao. Đó. Và chú ý là khi nuôi cá chép bị bệnh thì các anh chị cần phải là tách riêng hoặc là loại bỏ ngay để điều trị, hoặc là loại bỏ những cái cá thể yếu và chết đi. Tuyệt đối không vứt bỏ cá bệnh ra ngoài môi trường tự nhiên. Đối với cá coi có thể sử dụng biện pháp là nâng hoặc hạ nhiệt độ môi trường nước để kiểm soát dịch bệnh. Tuy nhiên là với cái phương pháp này thì chỉ có thể khiến virus không hoạt động thôi, chứ không hoàn toàn loại bỏ chúng khỏi vật chủ được. Đấy, KHV này nó nguy hiểm là như vậy. Xử lý cái môi trường nước bằng cái phương pháp mà phun những cái hóa chất hoặc là những cái loại thuốc nó thân thiện với môi trường để chữa bệnh cho cá. Và trong khi chữa bệnh thì mình giảm ăn hoặc cắt ăn. Đấy. Rồi vitamin C thì tăng cường cái hệ miễn dịch liên tục trong từ 7 đến 10 ngày cho cá để nó khỏe hơn trong cái thời gian trị bệnh. Những cái loại thuốc là nó khuyến cáo không dùng chung với vitamin C thì chúng ta không dùng. Còn lại thì chúng ta hoàn toàn có thể bổ sung khi mà trị bệnh cho cá. Ngoài ra anh chị có thể sử dụng kháng sinh nếu xảy ra hiện tượng cá bị bội nhiễm khuẩn. Cái bội nhiễm khuẩn này thì nó rất là phức tạp khi mà nó xảy ra ở cá, vì khi chúng ta điều trị mà không biết rõ cái nguồn gốc của bệnh
hoặc là nó xuất phát từ đâu, từ cá mua về hay là từ ngay cá trong bể thì rất là khó chữa. Nó đơn giản là như thế này, Long sẽ có chuyên đề riêng nói về bội nhiễm khuẩn. Nhưng mà bội nhiễm khuẩn nó đơn giản là như thế này. Khi con cá mắc một cái bệnh A mà chúng ta không kịp thời chữa trị hoặc chữa trị không hết thì nó sẽ sinh ra một cái bệnh B. Giống như kiểu đơn giản là cá nó bị ký sinh trùng chẳng hạn, nó cắn nó gây ra rách mang, hoặc là rách vây bơi, hoặc là làm thối rách da chẳng hạn. Nó bám vào đấy, nó hút máu của cá chẳng hạn, nó bám trên thân cá, nhưng chúng ta không xử lý tốt thì dần dần nó gây ra cái tình trạng là vết thương hở của cá và gây ra cái bệnh là nhiễm khuẩn trên thân cá. Nhiễm khuẩn mà không xử lý tốt thì sau này nó diễn ra một cái tình trạng là bị thối thân, thối mang. Đấy, thì nó gọi là bội nhiễm khuẩn. Và nếu như chúng ta không xử lý cái tận gốc của nó thì nó rất là khó để chữa bệnh cho cá. Đấy, thì đấy người ta gọi là bội nhiễm khuẩn ở cá, nó là như vậy. Đó, thì đấy là hôm nay là một số những cái chia sẻ với anh chị em về cái bệnh KHV để anh chị em biết. Và đây là một cái bệnh rất là khó chữa. Nó rất là khó một cái tình trạng là mang cá nó xảy ra vấn đề, và thường chúng ta xử lý và gọi nó là bệnh nấm mang, và rất khó xử lý cái bệnh nấm mang và nó dài dẳng rất lâu để chữa. Trước kia Long có một bài chia sẻ về nấm mang thì có anh chị em nói là KHV mà là nấm mang thì không phải. Đấy, nhưng mà nó là một trong những cái dạng bội nhiễm khuẩn, nên anh chị em chú ý, từ cái bệnh đó nó sản sinh ra rất nhiều những cái dấu hiệu, những cái bệnh khác nhau để chúng ta cần phải tìm hiểu và điều trị cho nó cụ thể và triệt để. Ok, thì rất là vui khi chia sẻ với anh chị em video này. Cảm ơn anh chị em đã theo dõi, và anh chị em có thể like và đăng ký kênh, và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau nhé.